Quốc tế CIS. Chắc hẳn các phụ huynh ở đây ai cũng mong muốn con mình lớn lên không chỉ khỏe mạnh về thể chất mà còn là những người trưởng thành về tinh thần và có thể có khả năng tự lập, tự tin, sẵn sàng đương đầu với mọi khó khăn trong cuộc sống. Tuy nhiên thì nhiều phụ huynh vẫn còn bối rối không biết làm như thế nào để có thể vừa giúp cho con phát triển kỹ năng tự lập, lại vừa có thể bảo vệ con trước những cái nguy hiểm có thể đến với cuộc sống. Chính vì vậy, hệ thống Trường Quốc Tế Canada CISS đã quyết định mang đến buổi trò chuyện ngày hôm nay để giúp chúng ta phần nào giải đáp được những trăn trở của người làm cha làm mẹ. Đến với buổi trò chuyện thân mật này, Huyền Anh và Linh Chi sẽ giới thiệu hai diễn giả chính ngày hôm nay. Đầu tiên là cô Sheryl Freeman, hiệu trưởng trung học kiêm chủ tịch hội đồng lãnh đạo CISS với nhiều năm kinh nghiệm trong giáo dục trẻ em với các bậc học, và cô cũng là một trong 50 hiệu trưởng xuất sắc nhất của Canada năm 2013. Cô Thu Hà, tác giả của Con nghĩ đi mẹ không biết. Quyển sách đang truyền cảm hứng cho các bậc cha mẹ để con tự lập, và tạo không gian cũng như tinh thần thoải mái nhất cho các bà mẹ khi nuôi con. Ngoài ra, đến tham dự với chúng ta hôm nay còn có cô Hồ Thị Bích Vân, hiệu phó hệ song ngữ BCIS Trường Quốc Tế Canada, và cô Trần Nhật Quỳnh, hiệu phó hệ song ngữ BCIS Trường Quốc Tế Canada. Đầu tiên, mời quý vị đến với cô Sheryl Freeman và những chia sẻ của cô về bí quyết giúp trẻ tự do, tự tin và khả năng tự điều chỉnh. Tham gia cùng cô Sheryl, em cũng xin giới thiệu cô Nguyễn Thị Kim Ngân, hiệu phó trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông AES sẽ là người phiên dịch cho nội dung này. First, I would like to invite Ms. Sheryl Freeman to come on stage and share with all of us here about the topic educating free, confident, and adaptable people. I also would like to invite Ms. Nguyễn Thị Kim Ngân, Vice Principal of AES, to come on stage for the translation. Good morning. Welcome, ladies and gentlemen. It's my pleasure this morning to have been invited to share the stage and the program with Ms. Ha. I know she is a very renowned and famous speaker, and it's my privilege to share the program with her. Kính chào quý vị khán giả. Thì cô rất là hân hạnh được mời đến cái buổi tọa đàm ngày hôm nay và được chia sẻ các cái kinh nghiệm cùng với lại là chị Hà. Chị Hà là một diễn giả mà có lẽ là rất nhiều quý vị đã biết đến. I'm very lucky, luckier than you, because she gifted me an autographed copy of her book, but I cannot read Vietnamese. Tôi thì rất là vui là chị Hà đã ký tặng một cuốn sách cho tôi, nhưng mà lại không may mắn là tôi chưa học tiếng Việt đủ để mà đọc cuốn sách. But I will have my personal translator today while she is making her speech, so I will understand her messages and her popularity with our Vietnamese audience. Tuy nhiên thì hôm nay tôi đã có một phiên dịch cạnh tôi thì để phiên dịch cho tôi biết là những cái nội dung mà chị Hà sẽ truyền tải ngày hôm nay. I'll take a minute now to introduce to you my translator. When I came to Vietnam almost 2 years ago now, I learned that translators never translate exactly what I say, and they are always very humble. They do not think it's a big deal. They do not thank themselves. So right from the beginning, I am going to thank Ms. Nunn, and I'm going to embarrass and thank some of my Vietnamese colleagues and students, Samantha. So first of all, Nunn, make sure you translate that part, and then I'll tell them who you are. Cách đây 2 năm thì khi cô mới đến Việt Nam thì cô cũng sau một thời gian làm việc thì cô cũng biết rằng là cái việc mà người phiên dịch đó thì thường là không phiên dịch xin lỗi là cũng hơi hỏi cô lại tí xíu, là ý cô là không phiên dịch hết tất cả các ý của cô hay là phiên dịch tất cả các ý của cô? Never mind. Oh, sure. So Ms. Nhan Nguyen is a graduate from the university in Hue. Her studies are in education, and since she arrived in Ho Chi Minh City 6 years ago, she began by working in many language centers.
and she has worked over those 6 years in a variety of schools and learning centers, working not just with students but with teachers. Currently, she is the vice principal in charge of the English language program at Albert Einstein. I think you can translate that part. Tôi tên là Ngân, tôi làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh được 10 năm. Tôi lúc mà mới ra trường thì tôi có đi dạy ở các trung tâm và cũng làm rất là nhiều cái vị trí khác nhau, và mới đây thì hiện nay thì tôi đang làm hiệu phó phụ trách chương trình tiểu học tại trường Albert Einstein. The leadership team at the Canadian International School comprises of both Canadian and Vietnamese educational leaders. We like to call ourselves learning leaders. We are always engaged in trying to better our practice for your children. Ban giám hiệu của hệ thống trường Canada thì bao gồm cả các thầy cô hiệu trưởng, hiệu phó người Canada cũng như là người Việt Nam, và chúng tôi thường gọi chúng tôi là những hiệu trưởng, hiệu phó là những người luôn học tập. Chúng tôi đều mong muốn là đưa đến những cái phương pháp tốt nhất để mà giảng dạy con em của quý vị. When you and I go to the dentist or the doctor, we want that professional to know the newest technology, the best practice, correct? Yes? Và khi thì mình đi tới bác sĩ hoặc là tới nha sĩ thì mình thường mong muốn là cái bác sĩ, nha sĩ đó là cập nhật những cái phương pháp, những cái kỹ thuật mới nhất, đúng không ạ? And so when we send our children to school, we want their teachers to have the best and most current practice, correct? Và cũng như là khi mà mình gửi con đến trường thì mình mong muốn là các giáo viên ở trường thì có những cái phương pháp, những cái kiến thức mới nhất, cập nhật nhất. This means in teaching we must always be reviewing, and we don't necessarily teach our children the way we were taught. Và như vậy thì mình cũng mong muốn các con mình là học được những cái mới nhất, và chúng ta đều không mong muốn là con đến trường học những cái theo cái cách mà chúng ta đã từng được học. That doesn't mean all the old ways are not necessarily good. Tuy nhiên thì điều đó không có nghĩa là những cái phương pháp cũ thì nó không tốt. So I'll tell you just a little bit about my personal life, which I've tried to keep quiet for the 2 years I've been in Vietnam. But today, because I'm working with Ms. Ha, I will do the big reveal. Và thường thì tôi sẽ không nói về cái đời sống của tôi. Tuy nhiên ngày hôm nay thì tôi cũng muốn chia sẻ với cô Hà cũng như là quý vị về cái gia đình của tôi. When I was 9 years old, in grade 3 in Montreal, Quebec, I decided I wanted to be a teacher. Khi tôi mà lớp 3, tức là 9 tuổi ở tại Quebec của Canada, thì tôi biết là tôi muốn trở thành giáo viên. And in the summer, I took all the boys from the street and made them come to my mother's garage and learn lessons. Và vào cái ngày thứ Bảy, Chủ nhật thì tôi thường là kêu các cái cậu bé mà tới và dạy. I began formally teaching in 1976. Vào năm 1976 thì tôi đã trở thành giáo viên. In the Western world, people do not ask you, how old are you? And you never ask a woman, how old are you? Và ở phương Tây thì mình thường không hỏi tuổi, và đặc biệt là đối với phụ nữ thì thường là không hỏi tuổi. 2 years ago, I came to Vietnam and I was in a classroom at the bilingual school with students in about grade 3. And a student put up their hand, how old are you? Và khi tôi đến Việt Nam và lúc tôi đang ở trong lớp ở tại cái hệ song ngữ thì có một em học sinh lớp 3 giơ tay và hỏi cô là cô bao nhiêu tuổi. So I said to the student, how old do you think I am? Và cô hỏi ngược lại là thế con nghĩ là cô bao nhiêu tuổi? Oh, about 80. Khoảng 80 tuổi. I turned to the teacher and said, this class does not need literacy, they need numeracy. Và tôi nói với lại giáo viên là lớp này không cần học ngôn ngữ nữa mà phải học toán học. So you have taught me many things in Vietnam, and the first is, okay, maybe I will be proud of my age. So I will tell you, in just a couple of weeks, I will turn 63 years old.
Và cái điều đó là điều đầu tiên mà tôi học ở tại Việt Nam, đó là có thể là tôi nên tự hào về cái tuổi của tôi, và thậm chí thì tôi được 63 tuổi. And not published by the board of directors or on our website with any of my academic qualifications, which include a PhD. Tuy nhiên tuổi thì không có thể hiện ở trên cái thông tin ở trên website. Trên website thì có đưa các cái thông tin về bằng cấp của tôi, trong đó là tôi có bằng tiến sĩ. Is probably my most challenging accomplishment and continues to be a job. Và đây có lẽ là cái thử thách, gọi là thách thức lớn nhất mà tôi đạt được, cái thành công mà tôi đạt được, và cũng như là tiếp tục trong cái công nghề nghiệp của tôi. I have 4 sons. Tôi có 4 cậu con trai. My eldest son was born in 1981, so I think that makes him 35, yes? Và con trai đầu của tôi thì năm nay là 35 tuổi, sinh năm 80. And my youngest son was born in 1990. He just turned 26. Và cậu con trai út là 26 tuổi. So when the slide says mother's freedom, Cái slide ban đầu thì có ghi cái tiêu đề của buổi tọa đàm ngày hôm nay á, là về cái sự tự do của người mẹ. I want to tell you that's a spelling mistake in English. It should be F-R-E-E-D-O-M, like Freeman, F-R-E-E-M-A-N. Và quý vị chắc cũng nhận ra là có một cái lỗi nhỏ trong cái từ đó, đó là cái từ free thì nó phải là 2 chữ y chứ không phải 1 chữ y. 2 chữ y đó thì tên họ của cô là Freeman. If you understand English at all, here's what you need to know. You are a parent. There is no freedom. Nếu quý vị là cha mẹ thì quý vị cũng biết là đã là cha mẹ thì hình như là không có tự do. This year my father will turn 88 and he tells me he still worries about me. Bố tôi năm nay là 88 tuổi và bố tôi cũng thường nói với tôi là bố vẫn còn lo lắng cho con. My 4 children. Boy 1 was individual. Boy 2, very different individual. Very different, right? So I thought boy 3, he might be more like boy 1 or more like boy 2. No, boy 3. Entirely. Dạ, thì mỗi đứa con của tôi thì tôi nghĩ rằng đứa thứ hai thì nó có thể là nó sẽ giống với lại đứa thứ nhất, hoặc là đứa thứ ba nó giống với đứa thứ nhất hoặc đứa thứ hai, nhưng mà thực ra là mỗi đứa con nó đều có một cái tính cách riêng biệt. So even though we know intellectually, we know in our head, each child is different. Of course we know that. Và tất nhiên là chúng ta đều biết là mỗi đứa trẻ đều khác biệt. Of course we want our children to grow up and be independent. Và tất nhiên là chúng ta đều muốn khi con lớn lên thì con tự lập. But we just want them to do what we tell them. Do what I say. Nhưng mà chúng ta cũng muốn là các con phải làm theo những gì mà chúng ta muốn các con làm, chúng ta bảo các con làm. Be a critical thinker, but don't ask me why. Là trở thành một cái người mà biết cách đặt những cái câu hỏi, tuy nhiên là lại là nói là đừng có hỏi tại sao. So today I am going to talk a little bit about the educational backbone of not just one school but our school system. But I wanted to tell you a little bit of what informs my thinking and our system thinking is my life experience as a daughter, as a mother, and as a teacher. Thì hôm nay thì tôi cũng chia sẻ một vài thông tin về cái triết lý giáo dục của trường, hệ thống trường, cũng như là cá nhân của tôi là một người con gái cũng như là một người mẹ của 4 người con. Okay, now I'll start my speech. Và tôi xin được bắt đầu. Since I was asked specifically to speak about the educational foundation of our school system, I'm going to give you some context to the school system, and some of you already know the story of the Canadian International School System.
khi tôi được mời để mà nói về cái nền tảng giáo dục ở hệ thống trường Canada, thì trước khi mà bắt đầu thì tôi cũng nói sơ qua về cái bắt đầu của cái hệ thống trường này. So 7 years ago, the board of directors, and there is a larger board than just Ms. Wan and Mr. Dong, but principally those parents, like you, were looking for an educational pathway for their children. Và cách đây 7 năm khi mà thành lập trường thì hội đồng quản trị nhà trường, thì hội đồng quản trị thì có hơn 2 người, nhưng mà chủ yếu là cô anh và chú Đồng, thì cũng như là quý vị phụ huynh, họ là những người cha mẹ, họ tìm trường cho con của mình. Their children at that time were much younger. Today, their eldest son, Bin, was married last Sunday. He is beginning his 4th year at the University of Toronto in September this year. Hồi đó thì các con còn nhỏ, nhưng mà bây giờ thì con trai lớn của hai chủ tịch hội đồng quản trị và hiện nay là năm tư đại học và cũng vừa mới kết hôn. Their second child, Tao, will begin 3rd year at University of Toronto, studying in, I believe, international studies. Con gái thứ hai thì học năm 3 ở trường, cả hai đều học tại trường đại học Toronto. And their youngest daughter, Yao, begins at CIS in grade 8. Và cô con gái út thì hiện nay học lớp 8 của trường CIS. When they began the school all those years ago, they were looking for a curriculum that would couple academic rigor with some balance. Và khi mà họ khi họ bắt đầu cái trường thì họ cũng mong muốn là tìm được một cái chương trình mà có thể kết hợp giữa học thuật cũng như là các cái giáo dục tính cách. That would include social consciousness, và nó bao gồm là nhận thức về xã hội, an appreciation for sport and arts, cũng như là về nhận thể thao hoặc là cảm thụ về nghệ thuật, and a spirit of inquiry, an idea of building curiosity and intellectual challenge. Và đặc biệt đó là làm sao khơi gợi được cái tính gọi là đặt ra cái câu hỏi, tức là các học sinh làm sao để các học sinh không chỉ nghe học và phải đưa ra các cái câu hỏi. And they chose to build that curriculum using the Ontario model. Và họ đã bắt đầu xây dựng cái chương trình với lại cái chương trình của Ontario. At the same time, the mantra to the school became intellect and heritage. Và cái triết lý giáo dục lúc mới ban đầu đó là phát triển, nâng cắn trí tuệ và giữ gìn bản sắc. So heritage, a tribute to our historical, cultural roots. Và cái giữ gìn bản sắc là làm giàu văn hóa cũng như là lịch sử. And intellect, an invitation to scholastically fly. Về trí tuệ thì để giúp cho các con bay xa về cái đường học vấn. So that mantra I want to suggest speaks well to this adage, which I hope we can translate well into Vietnamese. Và cái triết lý giáo dục đó thì nó cũng gần với. Put your hand up if you have heard that idea before. Các quý vị có thể giơ tay nếu mà mình đã từng nghe qua cái câu ngạn ngữ này hoặc là tương tự như vậy ạ. In North America, it's very common. So I always remember I work in Vietnam. Every time I try to speak Vietnamese, I say something incorrectly. So I always need to check. Đây là một cái câu ngạn ngữ ở Nam Mỹ. So when you Google that expression and you think, where did that come from? Who thought of that? There's some debate. People are not sure where it came from. But one newspaper editor said it came from a wise woman. So, of course, I'm a woman. I think probably it was a wise woman's idea. Và cái câu ngạn ngữ này thì khi mà search ở trên mạng á, thì cũng muốn biết là cái câu ngạn ngữ nó bắt nguồn từ đâu. Tuy nhiên nó có rất là cũng không rõ là nó bắt nguồn từ đâu. Tuy nhiên thì nó có thể là nhiều cái người tranh luận là nó bắt nguồn từ một người phụ nữ thông minh. So I want to talk a little bit about the metaphor, the comparison of this idea of roots. Và tôi muốn nói đến cái phép so sánh về cái rễ cây. The foundation and the way these roots
tangle together to build strength. Và cái việc là các cái rễ cây nó gắn kết với nhau để nó tạo ra được một cái sức mạnh, cái sự vững chắc. In English, we would have many synonyms for that: meshed, intertwined, interwoven. Ở trong tiếng Anh thì có rất là nhiều từ mà đồng nghĩa như vậy, thì nó mang nghĩa là quấn vào nhau, hòa quyện vào nhau, kết nối lẫn nhau. Even though I have been in Vietnam a short time, I can see in Vietnamese families this is very true. There are many generations. People work together. Children know their grandparents, their aunties, their uncles, their cousins. It's a tight unit. Tuy tôi ở Việt Nam không lâu nhưng mà tôi thấy rõ cái điều này trong cái văn hóa của Việt Nam, đó là văn hóa gia đình. Thì một gia đình sống với nhiều thế hệ, ông bà, cô, chú, bác, và họ học tập lẫn nhau, kết nối với nhau. If we have people in our audience who have studied biology, you know it's the DNA. It's what makes our being. It's our genetic composition. Và nếu có quý vị nào ở đây mình học về sinh học thì mình biết là cái hệ ADN, tức là cái sự kết nối của nó rất là phức tạp với nhau, nhưng mà tuy nhiên nó tạo thành nên cái con người của chúng ta. And the roots are so functional. They are in fact what feeds the growth at the top. It's the root system that nurtures us physically so that we physically grow. Và cái rễ cây này thì nó chính là cái nguồn mà cung cấp cái dưỡng chất, cung cấp và hỗ trợ cần thiết cho cái cơ thể của chúng ta phát triển. But it's also those roots and that we can depend on that when we're little kids, or even when we're 63 years old and living in a different part of the world. I know my father, my family support me, not just physically, but emotionally. They nurture my soul, my being. They are part of who I am. Và như vậy thì cái nền tảng này, nền tảng gia đình thì nó cũng là hỗ trợ giúp cho sự phát triển của không chỉ có các em bé, mà khi tôi lớn lên, khi tôi là 63 tuổi thì tôi cũng thấy là sự cần thiết về cái sự hỗ trợ của gia đình tôi. So even when our children become adolescents, when they become 10, 11, 12, 14, and they don't want to talk to us, and they go to their room, and they lock their door, they put on their mute, and they live on their computer, they still know they have those foundational roots. Và ngay cả khi mà con của mình lớn lên ở cái tuổi thiếu niên thì thường là các con là không có nói chuyện nhiều với cha mẹ, không có muốn là trao đổi, không có muốn chia sẻ nhiều, thường là ở trong phòng, thường là tự làm các cái công việc của mình, tức là không có muốn nói nhiều. Tuy nhiên thì tôi tin rằng là các em cũng biết được cái nền tảng của gia đình nó quan trọng. So now I want to talk a little bit about those roots in the educational context. Bây giờ thì tôi nói về cái nền tảng, về cái rễ cây, cái sự so sánh đó ở trong giáo dục như thế nào. In Ontario, we have an Education Act. You okay with that? You're not okay with that? Just continue. The Education Act says the teacher at school is to act as though he or she is the child's parent. They're judicious parents. They are responsible for your children during the school day. Và đối với giáo dục thì giáo viên là những người mà thay mặt cha mẹ, cũng như là cha mẹ là có trách nhiệm dạy dỗ các con, theo sát các con ở hàng ngày tại trường. So, in fact, in the educational system, the teacher at school is parenting and providing those roots the way you are at home. Và ở trường thì giáo viên chính là người cha, người mẹ thứ hai của các con để để xây dựng cho con một cái nền tảng. Which is why it's so important for parents and teachers to be able to talk together in that partnership to nurture those students. Và như vậy cái việc mà phụ huynh và giáo viên ở trường phải hợp tác với nhau, kết nối với nhau để mà có thể cùng nuôi dạy con.
In terms of programming, in terms of the academic program, what are the roots? The roots are really literacy and numeracy. Và đối với cái chương trình học thuật thì cái nền tảng nó nằm ở đâu? Đó là nằm ở cái ngôn ngữ cũng như là về số học. And to explore those, we use foundational premises. For example, even when very small children are at CVK or in our kindergarten program, primary program, we are using play, having students discover by playing. Và đối với lại là cái bậc mầm non hoặc là cái bậc tiểu học ở trường thì chúng tôi sử dụng các cái trò chơi, các cái hoạt động để các con cùng chơi và cùng khám phá. Providing those foundations so that we can explore. Tuy nhiên qua những cái trò chơi cũng như hoạt động đó thì các con xây dựng một cái nền tảng về ngôn ngữ và về số. Our students need that structure at school. They need to know what are the expectations. Và học sinh thì cần phải hiểu được là những cái yêu cầu ở tại trường. At home with you, maybe there are two children. Maybe there are the eldest child, the first child. Và nếu các con ở nhà thì có thể là con là anh cả hoặc là con là thứ hai. But in the classroom, they are one of many students in a community. Và ở trường thì con là một trong rất là nhiều bạn. So they must learn the idea of mutual respect. They must learn to take a turn. They must learn to line up. They must learn to listen. Và như vậy thì khi con sống ở trong cộng đồng thì ở tại trường thì con phải học cách tôn trọng các bạn, học cách đứng xếp hàng. They must learn to play with each other and also to be independent. Và các con học cách để chơi cùng các bạn. Tuy nhiên các con cũng học cách là tự lập. So our CISS system in all of our schools works through character education to build character traits and social responsibility. Và trong hệ thống của chúng tôi thì chúng tôi đều dạy cái chương trình là giáo dục tính cách bằng hành động, giáo dục cho các con những cái tính cách cũng như là về nhận thức về xã hội. So what is the goal? After we provide that foundation, when the tree is firmly planted and it stands straight, even in violent Vietnamese thunderstorms, và khi chúng tôi đã xây dựng cho các con một cái nền tảng vững chắc để các con có thể tự đứng và không có bị lung lay, giống như là một cái cây đứng mà cho dù gió lớn hoặc là bão ở Việt Nam thì cũng không thể lung lay được. our students then will be able to take flight. Và khi đó thì các con có thể đứng vững và có thể chắp cánh. What we know in terms of learning and the brain and synapses inside our heads that we cannot see. Và chúng ta học về những nhận thức cũng như là những về cái bộ não của các hoạt động của bộ não của chúng ta mà đôi khi chúng ta không thể nhìn thấy. Then when we need to do a new learning, Và khi chúng ta phải học cái mới, we need to hook that to something we already know in our brain. và chúng ta gắn khi mà chúng ta học cái mới thì chúng ta cũng phải gắn kết nó, liên tưởng nó tới những cái kiến thức mà chúng ta đã được học. So in the upper branches of the tree becomes the opportunity for all new learning and explorations. Và như vậy thì giống như là các cái nhành cây thì mỗi nhành cây như vậy nó mang đến những cái cơ hội cho các con. As students become older, as their language fluency develops, there are more learning opportunities, more courses to select, all built on those early foundations. Và khi các con lớn lên thì các con trưởng thành hơn, các con có những cái về lưu loát về cái ngôn ngữ thì các con có được nhiều cơ hội để các con có thể học tập. Tuy nhiên nó dựa trên cái nền tảng mà chúng ta xây từ khi các con còn nhỏ. It's a careful balance. We cannot afford our students wings before they have foundation. Và cái này thì cũng thận trọng là chúng ta không nên chấp cánh cho con khi mà con chưa có một cái nền tảng vững chắc. But as they learn to fly, Tuy nhiên khi mà các con học bay,
there is a safety net. We are there to protect them as their parents, as their families, and as their teachers and school systems. Và khi các con học bay thì chúng ta cũng cần có một cái lưới, giống như là phụ huynh thì chúng ta cần phải bảo vệ con mình, cũng như là đó là nhiệm vụ của trường. There is no more rewarding job than being a teacher. Không có cái công việc nào cao quý hơn là cái nghề giáo. To watch our young people, particularly in a system where we meet them as young as CVK and then have the opportunity to watch them cross the graduation stage. Và chúng tôi có cái cơ hội được nhìn các con trưởng thành từ các bé ở mầm non cho đến khi các con bước lên trên bục này để mà tốt nghiệp. As I began this morning by telling you how flattered I am to share the stage with Ms. Ha. Và như tôi đã nói thì tôi rất là vinh dự khi mà có mặt ngày hôm nay để cùng chia sẻ với quý phụ huynh cũng cùng với lại chị Hà. I am even more proud to be a part of this stage that has Samantha. Stand up for a minute, Samantha. Và tôi càng cảm thấy tự hào hơn khi tôi có đứng chung sân khấu với em học sinh. Samantha is a recent graduate. She is a 2016 graduate from the bilingual Canadian International School. Early this spring, she had early acceptance to 3 very renowned universities in Toronto. Và em là học sinh của BCIS hệ song ngữ và em vừa mới tốt nghiệp, và em được nhận vào 3 trường rất là có tiếng ở Toronto. So she is, for me, the embodiment. She is the best example I can give you of a young woman with a strong foundation, taking flight with all kinds of opportunities afforded to her. Và con cũng là một ví dụ điển hình mà tôi muốn giới thiệu đến quý vị. Đó là khi con đã xây dựng được một cái nền tảng vững chắc thì bây giờ con có thể là tung cánh và có thể là tìm kiếm các cái cơ hội của mình. So before I turn the microphone to Ms. Ha, I would just say in summary, our job as adults in the lives of our children is to provide the strong foundation, the roots, the clear expectations, and then to also take the step to walk away, give our students chances to explore opportunities, to push them a little bit to take flight, but also to move a little bit out of the way, to afford them that independence. Và cuối cùng thì tôi muốn nhắn đến với quý vị, đó là cha mẹ thì chúng ta cần phải xây dựng một cái nền tảng vững chắc cho con. Và khi các con đã có một cái nền tảng vững chắc thì chúng ta có thể là lùi lại và để cho các con có cái cơ hội tự lập, và để cho các con có cái cơ hội được quyết định và được lựa chọn những cái cơ hội đến với mình. Và thỉnh thoảng tất nhiên chúng ta sẽ bảo vệ các con, thỉnh thoảng chúng ta có thể là thúc đẩy các con để cho các con có thể là bay được, các con có thể tiến xa hơn. Tuy nhiên chúng ta phải tin tưởng con và phải để các con tự đưa ra những cái quyết định của mình. My last comment, because I did tell you I do have a PhD, I am about learning and leading, and I do try to read the newest research. So, from my newest learning. Và tôi là, như quý vị đã nói thì tôi là tiến sĩ, thì tôi rất thích nghiên cứu về các về cái giáo dục. The leadership team here is very invested in trying to always improve student achievement, pushing our kids a little harder. Và trong cái hệ thống của chúng tôi thì cả ban giám hiệu đều là mong muốn là giúp các con phát triển và thúc đẩy các con đưa. And of course we all want to know, how do you do that? How do you do that? What's the best way? Chúng tôi thường suy nghĩ về cái phương pháp, cái cách nào, làm cách nào mà để có thể triển khai tốt nhất, làm cách nào để hỗ trợ các con tốt nhất. Dr. John Hattie has done many studies. So here's what he says makes the difference to student achievement.
Và John Hattie là người cũng đã nghiên cứu, có rất là nhiều cái nghiên cứu, thì có một cái nhận định makes the difference in student achievement. The one thing that makes the biggest difference in student achievement. Dạ, và cái mà khác biệt nhất đó là làm cho các con thành công. That is descriptive feedback, and I'm going to explain what that means. Đó là khi mà chúng ta đưa ra được những cái feedback, tức là những cái phản hồi nó một cách cụ thể nhất, chi tiết nhất. So when you are at home with your 3-year-old and they have all their toys out and they clean them up and they put them away in the bin, instead of just saying, "Good job, Nam," you have to say, "Nam, I like the way you picked those toys up and put them in the bin." Very specific. Very specific. I like the way you brushed your teeth this morning. That sounds simple. In the classroom, it means teachers working with students. That's good, the way you added 2 plus 2. How did you do that? That's good. Very specific, descriptive feedback. Not just good job. And using positive descriptive feedback. Spending time telling kids what they're doing well. Và tôi xin dịch lại cái ý của cô lúc này. Đó là cô nói là cái việc mà nó tạo ra cái sự khác biệt trong cái sự thành công của các con, đó chính là cái việc mà chúng ta đưa ra được những cái nhận xét mà nó chi tiết nhất. Một ví dụ đó là ở nhà, ví dụ như đứa con 3 tuổi của mình chơi đồ chơi xong dọn đồ chơi lại và để lại trong ngăn nắp, thì mình thường hay nói là con làm tốt lắm. Thì thay vì như vậy thì chúng ta có thể là nói kỹ hơn một tí xíu, tức là